Nửa đêm ngoài cửa vang lên tiếng mở cửa bất ngờ. Tôi bị đánh thức, ra khỏi phòng khách để xem chuyện gì đang xảy ra, nhưng lại gặp Tiểu Lâm đang đứng đó. Hắn thấy tôi, quay đầu lại nói với tôi bên ngoài có một người mẹ đang ăn xin. Bạn có gan đi xem người ta có thật xin ăn không? Tôi đang do dự. Một bạn cùng phòng khác, Tiểu Hoàng lại đi từ phòng. Đừng mở cửa, sẽ bị ám. Tôi biết bà già đó, bà ta năm nay mới 158 tuổi. Ông tôi nói rồi, người già một khi qua 158 tuổi sẽ thành kẻ không là người, không là ma. Muốn tìm người trẻ để ra đi. Sau đó cô ta tiếp tục nói quê hương cô ta là nông thôn. Ông nội nó từ nhỏ đã bảo cô ấy nếu có người già trên 158 tuổi, mùa cao điểm gõ cửa nhưng không được nhìn cửa, bởi vì người già như vậy không còn là người nữa. Hắn muốn lấy đi mạng sống của người khác để có thể sống. Vừa xác nhận từ mắt mèo rồi. Bà già bên ngoài chắc chắn là bà Trần ở làng bên cạnh. Năm nay là 158 tuổi, muốn mượn tuổi. Vừa nhìn chằm chằm Tiểu Lâm một cái vừa giải thích mà cho lúc này ngoài cửa sổ vừa lúc bắt đầu mưa lớn. Sấm sét kinh khủng lạ thường. Tiểu Lâm lại khinh thường bấm một tay. Làm sao có thể có người sống đến 158 tuổi? Bên ngoài chỉ là một bà già tội nghiệp. Nói như vậy có thú vị không? Chúng tôi ở cùng làng. Sao lại không biết? Tiểu Hoàng tiếp tục trừng mắt nhìn Tiểu Lâm hỏi. Bà ấy bị bệnh nặng. Vốn đã chốt rồi. Tôi ngạc nhiên hơn bởi vì ở đây cách nhà bà hơn 100 km. Bà bị bệnh nặng, còn đi một mình tìm đến cửa. Tiểu Lâm lại còn đang giả ngu, thật không biết. Nhưng bà ấy trông giống như đang cầu cứu. Người ăn xin, thật đáng thương. Tiểu Hoàng hoàn toàn không muốn để ý đến hắn. Chú ý điện thoại trong tay. Nói về tôi vừa về phòng lấy điện thoại di động rồi. Chờ tôi hỏi ông tôi. Nói xong, cô ta gọi một cuộc điện thoại và nhấn loa ngoài. Rất nhanh điện thoại đã được kết nối. Tiểu Hoàng vội vàng hỏi ông nội. Hỏi ông một chuyện. Ông ơi, ông biết bà Trần ở làng bên không? Bên kia truyền đến tiếng lão già của ông nội Tiểu Hoàng. Có chuyện gì vậy? Cháu cũng nghe nói rồi sao? Tiểu Hoàng sửng sốt. Ông nói sao? Bà đã chốt tối nay à? Cuối cùng cũng chốt rồi, đừng nói như vậy. Sau đó cô ta lắp bắp hỏi lại không đúng. Ông nội, bà ta vừa nãy còn đang gõ cửa nhà cháu. Tiểu Hoàng già cũng kinh ngạc nói chẳng lẽ hắn. Đừng hoảng sợ, ông đi hỏi trước. Xong ông cúp điện thoại. Tiếng bíp bíp bập bẹ trong phòng khách yên tĩnh, làm cho tóc tôi mọc ngược và linh hồn nhỏ đang nói. Có khi nào ông nhận nhầm rồi phải không? Không phải nói bà Trần đã chốt sao? Tôi tò mò về khả năng hiểu của cô ấy. Còn tệ hơn nữa là cô ta tiếp tục nói. Vậy thì đi mở cửa đi, cho bà ăn đi. Nếu không bà ta cứ gõ cửa, làm phiền giấc ngủ. Tôi bực bội hỏi lại cô ta. Sao bạn không tự đi? Hắn lại muốn tức giận. Tôi không phải không dám sao? Người gan lớn như vậy còn không muốn đi. Sao lại ích kỷ như vậy? Tiểu Hoàng cũng sốt ruột ngắt lời hắn đừng chỉ nói chuyện nữa. Bên ngoài là người hay ma đều không biết. Không ai được mở cửa. Gì vậy? Thật là bệnh. Tiểu Lâm tức giận bỏ lại một câu nói. Đi rồi. Tôi và Tiểu Hoàng ngơ một cái, trong mắt đều rất nghi hoặc. Và tại thời điểm này, điện thoại của Tiểu Hoàng rung lên. Là của ông nội nó. Trả lời đi. Ông nội hắn liền vội vàng nói ra bà lão kia. Bà ta có vấn đề lớn, đừng mở cửa. Ông học được từ trưởng làng bên cạnh. Ban đầu mọi người nghĩ bà ta đã chết, ngay cả nhịp tim cũng không còn nữa, cho nên mới đặt hắn vào quan tài. Trong làng cũng giúp. Không, phải chôn thôi. Ngày mai chôn, nhưng vừa qua 12 giờ. Hắn đột nhiên mở quan. Đi ra, người lớn tuổi đều sợ ngất xỉu. Trưởng làng nói hôm nay qua 12 giờ là sinh nhật của bà ấy. Bà ấy đã sống đến 158 tuổi. Tối nay hắn muốn tìm người sống lại. Và bà đang tìm người kéo dài mạng sống có quan hệ huyết thống với mình. Quan hệ huyết thống gì? Tiểu Hoàng cũng lập tức hỏi lại. Cháu ở trong thành phố làm việc, có phải là thuê chung với người khác không? Bạn cùng phòng của cháu đâu? Tiểu Hoàng nhíu mày. Ông nội, ý ông là một người trong chúng cháu có quan hệ huyết thống với bà già ngoài kia. Ông nội bên kia mê mơ một tiếng, không nói chuyện. Tôi không hẹn với Tiểu Hoàng, nhìn về phía phòng của Tiểu Lâm. Tôi đi nhìn bà già kia. Tôi xem bà ta có giống Tiểu Lâm không? Cùng huyết thống. Nói xong câu này đi, tôi đi về phía cửa. Tôi dán mắt lên bảng cửa và nhìn qua mắt mèo, nhưng lại phát hiện bên ngoài tối đen như mực. Kỳ lạ, mắt mèo bị hỏng rồi. Không phải hai người đã nhìn qua mắt mèo sao? Tiểu Hoàng cũng trả lời tôi nói không có hỏng đâu. Tôi vừa nhìn thấy hắn, tôi tiếp tục nhìn cái mắt mèo này. Nhìn thấy hình ảnh tối đen bất ngờ nhảy lên, có thể thấy là đang từ từ di chuyển về phía sau. Sau đó tôi mới biết bóng tối tôi nhìn thấy là đồng tử của bà Trần. Khi bà ấy lùi lại, tôi nhanh chóng nhìn thấy màu trắng mắt đỏ ngầu của bà ta, da dài nhăn nheo, tóc vô tổ chức, và bà ta mở miệng ra, nụ cười răng trắng. Tôi sợ lắm, không nhịn được lùi lại vài bước. Hắn trông thật kinh khủng, không giống người, một mặt ác ma cười. Mà lúc này Tiểu Hoàng đã đến bên cạnh tôi, thì thầm hỏi tôi thế nào. Tôi cắn răng, nói rằng bà ấy và Tiểu Lâm giống hệt nhau. Tiểu Hoàng hầm cái này nghi hoặc nhìn chằm chằm vào tôi. Tiểu Hoàng nói thực ra, ông tôi vừa nói một phương pháp. Mắt chúng ta nhìn nhau rồi. Tiểu Lâm nói đúng, nên là bạn mở cửa. Bạn không nghe lời ông nói sao? Tiểu Hoàng đột nhiên kéo cao giọng làm tôi giật mình. Tôi cũng lập tức phản bác lại. Tại sao? Sao bạn không đi? Tiểu Hoàng lại hung hăng nói. Bởi vì chỉ có cung hoàng đạo của bạn là phù hợp nhất. Hả? Không phải ông tôi nói cung hoàng đạo của bạn có thể đuổi bà ấy đi sao? Tôi không biết làm thế nào để bác bỏ ngay lập tức. Sau khi Tiểu Lâm nghe thấy, và tất nhiên, từ trong phòng, nó chỉ vào mũi tôi và hét lên.
Nói bạn không thể ích kỷ như vậy. Tôi đã bảo bạn mở cửa từ lâu rồi. Tiểu Hoàng cũng nói tiếp. Đúng vậy, bạn không thể làm hại chúng tôi chỉ vì bạn sợ. Ông tôi cũng nói rồi. Yên tâm, chúng tôi sẽ đi cùng bạn đi mở cửa. Nhưng nhất định bạn phải tự mình đuổi bà Trần đi. Tiểu Lâm cũng gật đầu khích lệ. Tôi không thể nói với họ. Đi thôi, đừng chậm trễ. Tiểu Hoàng thậm chí còn đẩy tôi một cái. Tiểu Lâm cũng nhân cơ hội tiến lên trước ông tôi đi về phía cửa. Chúng tôi đã đến cửa. Tiểu Hoàng còn ở phía sau gọi tôi mở cửa. Đuổi hắn đi là xong rồi, bạn đừng sợ. Nhanh lên, tôi cẩn thận đưa tay ra đặt trên tay nắm cửa. Tôi cũng để ý thấy Tiểu Hoàng đã tìm được vị trí rồi, nên tôi giật tay nắm cửa. Nhưng lại trốn sau tấm cửa mở ra. Mà Tiểu Hoàng thì nhìn, hắn ở phía sau Tiểu Lâm, trực tiếp nhanh chóng đẩy Tiểu Lâm bay về phía trước ra ngoài. Bên ngoài là bà già đáng sợ nửa người nửa ma đó. Tiểu Lâm khóc ra ngoài vừa vặn đụng phải bà lão. Tôi cũng vội vàng đóng lại cửa. Sau đó liền nghe thấy bên ngoài truyền đến đau lòng. Tôi dựa lưng vào tấm cửa, cả người đều sụp đổ. Thành công rồi. Tiểu Hoàng trước mắt mặc dù cũng đang thở hổn hển, nhưng cô ấy lại mỉm cười. Đúng vậy, chúng ta đã thương lượng từ lâu rồi. Muốn hiến tế Tiểu Lâm, cho nên lúc nãy Tiểu Hoàng cũng nhằm vào tôi. Thật ra chỉ là chúng ta đang diễn thôi. Ai bảo Tiểu Lâm nhắm vào mạng của tôi tối nay, muốn tôi mở cửa đi làm người bị hiến đây. Rõ ràng là cô ta có vấn đề. Hắn chắc chắn là người có quan hệ với bà Trần. Quan hệ huyết thống. Tôi phớt lờ một hơi thở hỏi Tiểu Hoàng. Vậy là chúng ta ổn chứ? Tiểu Hoàng gật đầu. Tiểu Hoàng không trả lời. Tôi nhận thấy ánh mắt né tránh của cô ta. Nhanh chóng hỏi ông của bạn nói như vậy phải không? Chỉ cần đưa Tiểu Lâm có quan hệ huyết thống ra ngoài, chúng ta sẽ ổn thôi. Thấy tôi vội, hắn mới giải thích. Hiến tế Tiểu Lâm, phương pháp này là tôi nghĩ. Ông ấy nói ông ấy muốn tìm hiểu thêm. Tôi đã chớp lặng, và đúng lúc đó, tiếng điện thoại di động rung trong phòng khách. Lúc nãy diễn, tôi để điện thoại trên bàn trà. Tiểu Hoàng quay người đi vào phòng khách, tôi cũng theo vào. Vừa đến gần thì nghe thấy tiếng ông nội Tiểu Hoàng. Có gì đó không ổn, bởi vì vừa rồi trưởng thôn lại nói cho ông biết, khi còn nhỏ, cha ông cũng từng chạm vào người đàn ông 158 tuổi, nhưng kết quả đối phương lại không tiếp nhận trường sinh. Hắn vẫn chốt. Tiểu Hoàng hỏi lại, nhưng điều này cũng không có nghĩa gì cả. Chỉ có thể nói rằng một số người già thậm chí sống đến 158 tuổi cũng không thể biến thành quái vật. Ông nội nói không? Nghe ông này, tiếp theo mới là vấn đề. Theo lời truyền lại của cha trưởng làng, khi cụ ông 158 tuổi qua đời, bên cạnh hắn chỉ có một cô gái họ Trương. Tôi và Tiểu Hoàng đối mặt, nhìn bên kia cửa. Tôi nhờ tiếng chìa khóa mở cửa. Tôi vẫn chưa kịp phản ứng, Tiểu Hoàng liền chạy tới cửa chính. Tôi vội vàng theo kịp. May mà Tiểu Hoàng đã khóa chặt cửa, ngay cả chìa khóa cũng không mở được. Tôi lại nhìn vào mắt mèo. Cho dù là bà Trần lấy chìa khóa của Tiểu Lâm, hay là tình huống xấu hơn cho thấy, hắn cũng không có ý định buông tha cho Tiểu Lâm của chúng ta. Mặc dù làn da không được cải thiện. Tôi nhìn vào mắt mèo. Cái nhìn đầu tiên, tôi nhìn thấy tấm hình đầy nếp nhăn của bà Trần, một khuôn mặt nhợt nhạt và đáng sợ, nụ cười kỳ lạ trên khóe miệng. Nhưng điều làm tôi thắc mắc là người nằm trên sàn nhà phía sau bà ta hình như không phải Tiểu Liên. Do hạn chế tầm nhìn của mắt mèo, tôi chỉ thấy hắn mặc một chiếc quần ngắn chân. Đó không phải là đồ Tiểu Lâm mặc. Nhưng tôi không có thời gian để suy nghĩ, bởi vì khuôn mặt cháy khuất tầm nhìn của bà Trần thật sự là xương toàn lông. Sau khi Hoàng xác nhận cửa đã khóa xong, quay người đi về phía phòng khách. Một bên có thể nói chuyện. Tôi đã khóa cửa rồi, chắc là hắn không vào được. Đang muốn nói gì đó, nhưng đột nhiên nghe thấy tiếng chuông điện thoại di động vang lên. Hóa ra là Tiểu Lâm gọi. Ông nội của Tiểu Hoàng lúc này nhắn các cháu phải cẩn thận. Ông phải tìm đồng môn để xác nhận lại. Bí quyết trường thọ của bà già này có thể không phải là kéo dài tuổi thọ, mà là bức xạ. Nói xong hắn liền cúp điện thoại. Tiểu Hoàng quay đầu lại không muốn cùng tôi giao tiếp. Đầu tiên tôi cho cô ta xem màn hình điện thoại, giải thích điện thoại của Tiểu Lâm không có mở khóa vân tay và ID mặt người, nhận dạng chỉ có mật khẩu. Ngay cả bà già bên ngoài cũng dùng điện thoại di động, hắn cũng không biết mật mã. Tiểu Hoàng sửng sốt, sợ hãi nói ý bạn là bà Trần đó, hắn thành Tiểu Lâm rồi. Đạt được thỏa thuận sau khi giao tiếp nhanh với Tiểu Hoàng. Đúng như cô ta nói, Tiểu Lâm đã bị lấy xác. Cố gắng mở cửa bằng chìa khóa. Cũng có thể gọi cho tôi, nhưng tôi vẫn bối rối về những gì tôi nhìn thấy trong mắt mèo. Nếu bà Trần chiếm xác của Tiểu Lâm, vậy thì tôi nên nhìn thấy khuôn mặt của Tiểu Lâm mới đúng. Tại sao tôi vẫn nhìn thấy khuôn mặt nửa người nửa ma của bà ta? Nhưng lúc này không có thời gian để lo lắng về những điều này. Ông nội của Tiểu Hoàng lại gọi điện thoại. Ông ấy nói nhanh, ông vừa hỏi bạn mình, xác định cô nương năm đó chính là bà Trần, nhưng ông vẫn chưa tìm ra bà ta là cái quái gì. Đừng làm gì cả. Tiểu Hoàng lắp bắp xen vào. Ông ơi, chúng cháu có bạn cùng phòng. Hắn vừa đi ra ngoài, bây giờ chắc bạn ấy đã bị bắt rồi. Ông nội kinh hãi hỏi. Hắn lấy đâu ra can đảm? Mặc dù giọng nói của ông nội Tiểu Hoàng có vẻ già nua, nhưng từ ngữ lại cứng rắn một cách đáng ngạc nhiên. Lắc lời nói dối cho Tiểu Hoàng. Bạn ấy tưởng mình là họ hàng của bà Trần, muốn thoát khỏi hắn. Mặc dù lý do này không đủ thuyết phục, ông nội vẫn tin. Ông thở dài vội vàng nói, vậy thì phiền phức rồi, đừng bao giờ tin tưởng người bạn cùng phòng này nữa. Theo tôi biết, bà Trần trốn chạy, phương pháp là cắn đứt đầu đối phương. Hắn sẽ có được khuôn mặt và ký ức của nạn nhân. Các cháu phải cẩn thận. Chờ ông một chút, ông sẽ tìm cách xử lý hắn. Ông cúp máy, không đứng yên tại chỗ. Trong đầu hiện lên một bức tranh. Bà lão Trần đáng sợ mở miệng ra.
cắn linh hồn nhỏ. Cho dù chỉ là muốn cười cũng không khỏi hoảng sợ. Im lặng hồi lâu, sau một lúc, Tiểu Hoàng đột nhiên hỏi ngoài chìa khóa, Tiểu Lâm có cách nào khác vào nhà không? Tôi vội vàng khuyên nên kiểm tra cửa sổ, tôi sẽ đóng ban công, giọng nói càng yếu. Hành động là lúc này, điện thoại của tôi lại rung, lấy ra xem lần này không phải là cuộc gọi đến, mà là một tin nhắn, ở trong nhà cũng sẽ chớp. Lần đầu tiên nhìn thấy tin nhắn đó, vô tình, nhưng khi tôi nhìn thấy người gửi tin là Tiểu Lâm, trong lòng mới bình tĩnh lại một chút. Hắn muốn dùng cách này để dụ tôi ra ngoài sao? Nhưng hắn không biết, chúng tôi đã biết về việc cô ta bị bắt. Tôi nhanh chóng đóng cửa ban công và khóa điện thoại. Lại vang lên một tin nhắn, thân thể này không có quan hệ huyết thống của tôi. Bạn biết ai có không? Tôi sửng sốt, thì ra hắn biết rồi. Chúng tôi chỉ biết bà ta cố đoạt xác Tiểu Lâm mới có thể sống được. Vậy tại sao bà ta nghĩ có thể lừa tôi? Tôi trả lời, tại sao bạn nghĩ tôi sẽ tin bạn? Hắn trả lời trực tiếp, vì bạn là người duy nhất thân tôi, người có quan hệ huyết thống. Mặc dù tôi không tin câu nói này lắm, nhưng tôi vẫn sửng sốt. Cho dù đó là sự thật, có nghĩa là tôi không nên tin hắn ta. Điều hắn thực sự muốn là trái tim tôi. Làm sao có thể? Chuyện của hắn rõ ràng trở nên phức tạp hơn. Tôi có thể chứng minh cho bạn. Sau thông điệp này, Tiểu Lâm lại gửi điện thoại video. Tôi đã không cúp máy ngay lập tức. Trong lòng mơ hồ cảm thấy tối nay mọi thứ đều không ổn. Ví dụ, ông nội Tiểu Hoàng có thể trả lời điện thoại vào nửa đêm, có thể nhanh chóng tìm được nhiều người để hiểu tình hình. Căn bản ông ta không cần phải tìm hiểu, bởi vì tất cả tình huống đều do hắn tạo ra. Vì vậy, tôi đã kết nối điện thoại video. Trên màn hình lập tức xuất hiện tấm ảnh của bà lão Trần, khuôn mặt đáng sợ. Điều kỳ lạ là, trông bà già hơn tôi nhìn thấy trong mắt mèo, nhẹ nhàng và với vẻ ngoài trẻ trung của bà ấy. Bà càng ngày càng giống. Tôi sửng sốt. Lúc này Tiểu Hoàng từ phòng đi ra. Tôi vội vàng cúp máy, giả vờ như không có chuyện gì xảy ra. Tiểu Hoàng không phát hiện ra sự bất thường của tôi. Hắn đi tới, đổi điện thoại nói ông nội gọi đến rồi. Bạn cũng biết. Tôi nhanh chóng đi qua, trong lòng lại bày lên tám xuống. Tôi mới nhận ra từ cuộc gọi đầu tiên, Tiểu Hoàng vẫn mở loa ngoài. Đây rõ ràng không phải là thao tác của người bình thường, như thể để tôi nghe thấy. Nhận được sự tin tưởng của tôi, Tiểu Hoàng lo lắng nói ở đầu dây bên kia. Tôi hỏi ông ấy về kinh nghiệm của anh ấy khi còn trẻ, khi bà già Trần còn trẻ, chứng kiến cái chết của một cụ ông 158 tuổi. Sau đó, tính cách của bà ấy đã thay đổi hoàn toàn. Ban đầu bà ấy hoạt bát, hay là sau khi nhốt mình trong phòng. Những chuyện lạ bắt đầu xảy ra trong làng. Gần như mỗi 3 năm, sẽ có một người dân làng trẻ và mạnh mẽ bị dẫn dắt kỳ lạ rồi chết. Đầu của họ đều bị cắn. Ban đầu mọi người nghĩ đó là thú vật. Mặc dù sau nhiều năm điều tra, nhận thấy mọi thứ không dễ dàng. Thú dữ không chỉ ăn đầu lâu. Trong làng có tin đồn về ma quái. Sau đó chiến tranh nổ ra. Nhiều năm sau khi dân làng chạy trốn, chiến tranh kết thúc. Một số người dân địa phương trở về làng, nhưng bất ngờ phát hiện bà Trần vẫn sống ở đây. Không ai biết làm thế nào bà ta sống sót sau chiến tranh. Còn sống, nhưng dân làng rất tôn trọng bà, bởi vì bà ấy luôn kiên trì. Tuy nhiên, người dân trong làng cứ 3 năm lại có một người chết. Không ai nghi ngờ vai trò của bà Trần. Cho đến một ngày, dưới ánh trăng sáng, có người tận mắt nhìn thấy bà mở quan tài miệng lớn cắn xuống đầu của dân làng. Nhân chứng hoảng sợ, tâm thần bất thường, điên rồ. Lời nói không chứng cứ cũng không thể buộc tội của bà ta, bởi vì lúc đó bà Trần đã hơn 90 tuổi. Mọi người đều nghĩ bà không còn nhiều thời gian. Không ngờ bà ta lại sống đến 158 tuổi, thậm chí còn sống sót qua sinh nhật của chính mình. Tối nay, cách thoát khỏi hắn rất đơn giản. Hãy để bà ta chết tự nhiên. Theo truyền thuyết, hắn sẽ biến thành yêu quái ở tuổi 158. Nếu bà ta không sống đến 158 tuổi, sau 158 tuổi vẫn chưa tìm được thân thể mới, hắn sẽ chết. Hắn đã chiếm đoạt thân thể của Tiểu Lâm rồi, bắt đầu trẻ hóa. Theo lý thuyết, sẽ hồi xuân rồi. Vậy tại sao bà ta lại quấy rầy chúng ta? Câu nói tiếp theo của ông nội Tiểu Hoàng trả lời thắc mắc của tôi. Hắn chỉ có thể tránh bắn thân thể có quan hệ huyết thống với hắn. Hắn không bỏ các ngươi là vì bạn cùng phòng của cháu không phải mục tiêu cuối cùng của hắn. Nếu bà ta không nhận được cơ thể có quan hệ huyết thống trước bình minh, hắn sẽ biến mất. Trong lòng tôi một hồi nghe ông cháu họ, cả hai chắc chắn cũng đoán được tôi là người có quan hệ huyết thống với bà Trần. Nghĩa là nếu tình huống khẩn cấp, có thể từ bỏ tôi không thể để điều đó xảy ra. Nhưng ông nội Tiểu Hoàng lại nói, đừng lo lắng, tôi đã liên lạc được với những người hiểu biết rồi. Còn lập tức chạy qua, nhất định không được để quái vật vào nhà các cháu. Hắn cúp máy. Tiểu Hoàng vẻ mặt mờ mịt, lúc này tôi dường như đã hiểu. Bà Trần bên ngoài cố vặn cửa, tôi lén nhìn màn hình điện thoại. Là một vài tin nhắn mới từ Tiểu Lâm. Ác quỷ thực sự đang đến. Ở trong nhà sẽ chết thật, những gì xảy ra tối nay không phải ngẫu nhiên. Tiểu Lâm cũng là Tiểu Hoàng cố ý ném ra ngoài để loại bỏ những người dư thừa và sau đó vào lại. Không phải muốn loại bỏ huyết mạch của mình, mà là để bảo vệ huyết thống của mình. Họ mới thực sự muốn hại bạn.